Phùng Thiệu Phong và con trai đã đến phim trường và gặp Triệu Lệ Dĩnh tại đó. Cư dân mạng khen ngợi sự ấm áp của cô, từ một chàng trai trẻ giàu có trong một con hẻm nhỏ ở Thượng Hải đến chuyện tình trên màn ảnh với Triệu Lệ Dĩnh. Cuộc đời Phùng Thiệu Phong như một kịch bản được số phận sắp đặt tỉ mỉ. Những câu chuyện trên màn ảnh và ngoài đời của họ, từ những tiếc nuối trong Tề Thiên Đại Thánh 3 đến thành quả của Minh Lan Chuyện, cuối cùng dẫn đến một cuộc ly hôn đáng kính trong vai trò bạn bè. Sự thấu hiểu ngầm của họ về việc thay phiên nhau nuôi dạy con cái chứng minh rằng một số mối quan hệ không cần phải kéo dài mãi mãi mới thực sự viên mãn. Ông nội kể rằng, trong ký ức của ông, khi Phùng Thiệu Phong còn nhỏ, ấm đun nước mà ông dùng đều tráng men. Trong một con hẻm ở Thượng Hải có vài ngôi nhà cổ nghe nói ông chưa bao giờ dùng bếp gạch. Ngay lối vào khu dân cư, một người hàng xóm lớn tuổi nhận xét rằng trẻ em nhà họ Phong luôn được đưa đến trường, mùa đông chưa bao giờ phải đeo găng tay tự đan, và lòng bàn tay chúng trắng bệch như chưa từng được phủi bụi. Họ giàu có đến mức nào? Ông không thể giải thích, nhưng mọi người đều nhận ra người cha là một lãnh đạo nhà máy, được đối xử tốt đến mức ít ai dám buôn chuyện. Bạn cùng lớp đại học của tôi có nói rằng các gia đình khá giả ở Thượng Hải được chia thành nhiều loại, và gia đình Phùng Thiệu Phong thì cao hơn trung lưu một chút. Bản thân anh ấy luôn khiêm tốn, nhưng người ngoài đồn đoán anh ấy có thể xuất thân từ một gia đình giàu có. Thân phận khiêm tốn của cha Phùng đã trở thành chủ đề bàn tán thường xuyên. Lần cuối cùng tôi nghe Phùng Thiệu Phong hồi tưởng trên TV, anh ấy nói rằng những khó khăn anh ấy phải chịu đựng khi còn nhỏ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Cuối cùng, anh ấy còn cười, có những chuyện tôi thực sự không có tư cách để than vãn. Điều thú vị là, những người trong ngành nói rằng ban đầu anh ấy tên là Phùng Vĩ, nhưng đã được thuyết phục đổi tên khi ký hợp đồng với TVB. Đài này cảm thấy Thiệu Phong nghe dễ nghe và Tây hóa hơn. Năm anh ấy đổi tên, tôi vừa học cách phát âm 4 chữ, diễn viên điện ảnh và truyền hình. Một số người nói đùa rằng việc đổi tên của anh ấy giống như thay đổi cuộc đời anh ấy. Chẳng bao lâu sau, anh ấy thậm chí còn tìm được bạn gái trên phim trường. Cảnh trong, dưới ánh đèn phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong kể lại chuyện quen biết Triệu Lệ Dĩnh. Anh kể lần đầu biết đến tên cô không phải trên phim trường mà là trong một buổi tụ tập bạn bè. Cô gái ấy ngồi im thin thít, như thể đang chờ tiếng chiêng trống mở màn trên sân khấu. Trong cảnh nam chính Trịnh Khải trêu chọc nữ chính trong Cố Lên. Thực tập sinh, có một câu thoại bí mật nhắc đến Phùng Thiệu Phong, trở thành một meme bán thời gian trong giới giải trí lúc bấy giờ. Thời điểm đó, ai cũng nghĩ sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh gắn liền với phim thần tượng, nhưng không ngờ lại nảy sinh tình cảm thực sự với anh. Cả hai đã từng thử nghiệm những cảnh quay giàu cảm xúc trong phim truyền hình Tây Du Ký, Nữ Vương. Những năm đó trùng hợp với sự thay đổi đáng kể trong phong cách phim truyền hình Trung Quốc, với việc thường xuyên thay đổi đội ngũ sản xuất. Một nhà phê bình phim kỳ cựu nhận xét, dù nam nữ chính có xuất sắc đến đâu trong Nữ Vương, họ vẫn không đến được với nhau một sự hồi hộp dường như được tính toán kỹ lưỡng. Sau đó, trời hơi âm u, lại một lần nữa, trên trường quay, Minh Lan Chuyện, bầu không khí lại càng thêm phần duyên phận. Cuối cùng hai người trong vở kịch cũng trở thành vợ chồng. Khán giả cũng nói đùa, lần này, không thoát khỏi số mệnh của đời thực rồi. Nhớ lại thông báo chính thức về đám cưới năm đó, bạn bè đã có một bữa tiệc ghen tị, nho nhỏ. Một người bạn nói rằng cuộc sống dường như đã hoàn thành câu chuyện dang dở của một bộ phim truyền hình. Tuy nhiên, cái kết có hậu của cặp đôi này dường như ngắn hơn cả bộ phim. Có người hỏi Phùng Thiệu Phong thích gì ở cô ấy. Một đoạn clip truyền thông cho thấy cô ấy luôn đặt ra những câu hỏi với câu trả lời sâu thẳm bên trong. Triệu Lệ Dĩnh từng thẳng thắn hỏi anh thực sự yêu em, hay chỉ đang tìm kiếm một người để kết hôn? Thái độ cởi mở và thẳng thắn như vậy trước khi kết hôn quả là hiếm có. Người lớn tuổi trong nhà luôn là một thử thách. Một người hàng xóm từng bắt chước câu cửa miệng của mẹ Phùng. Tôi hy vọng Lý Dĩnh sẽ tập trung vào gia đình và ngừng theo đuổi sự nghiệp. Lời nói của bà không hề e ngại mà kiên quyết. Không phải ai cũng sẵn sàng làm nội trợ. Triệu Lệ Dĩnh từng nói trong một cuộc phỏng vấn, có những thứ, dù tình yêu có nồng nàn đến đâu, cũng không thể từ bỏ. Sau khi kết hôn, khi con gái nhỏ của họ chào đời, ai cũng nghĩ, cặp đôi ổn định nhất làng giải trí cuối cùng cũng bù đắp được khoảng cách thực tế rồi. Nhưng đời không như mơ. Khi tin ly hôn nổ ra, một người hàng xóm cười khúc khích, hóa ra nhà giàu vẫn khó kiếm con dâu là diễn viên. Ngoài ra còn có nhiều tin đồn lan truyền,
bao gồm cả tin đồn cho rằng mẹ Phùng Thiệu Phong thực sự rất hối hận và thậm chí còn đề nghị cho Triệu Lệ Dĩnh một căn biệt thự riêng để giữ cô lại. Một số người suy đoán rằng đây có thể chỉ là một cuộc thảo luận về quyền nuôi con, nhưng tin đồn này khá mơ hồ, vì không ai chụp ảnh cả. Trong chương trình, có người hỏi Phùng Thiệu Phong, anh có muốn tìm mẹ mới cho con mình không? Anh thản nhiên trả lời, tôi không có ý định đó. Mẹ của con bé là Triệu Lệ Dĩnh, nghe thì có vẻ không có gì to tát, nhưng khi đèn trong khán phòng bật sáng, máy quay lóe lên, dường như Lệ Dĩnh vô thức quay đầu lại, khóe mắt hiện lên vẻ kỳ lạ. Một số người vẫn thắc mắc tại sao cặp đôi này vẫn giữ được mối quan hệ bạn bè sau khi ly hôn. Thậm chí có người còn nói đùa rằng đây là phiên bản hiện đại của việc chia sẻ quyền nuôi con. Tuy nhiên, thực tế đúng như họ nói, cặp đôi thay phiên nhau chăm sóc con, và cuộc chiến giành quyền nuôi con mà họ tưởng tượng đã không bao giờ xảy ra. Có người đi ngang qua đoàn làm phim vào buổi tối, thấy Phùng Thiệu Phong lặng lẽ kéo con vào phim trường, không một tiếng động, không để bảo vệ chụp ảnh. Có người nói riêng với tôi rằng, thực ra, nói rằng anh ấy chăm sóc con nhưng thực chất chỉ là bù đắp cho sự mất cân bằng. Có một câu chuyện cười cũ rích trên thị trường, đàn ông Thượng Hải keo kiệt, nhưng Phùng Thiệu Phong thì không. Thái độ trách nhiệm của anh khiến nhiều phụ nữ nói đùa, anh ấy được nuôi dạy quá tốt. Thỉnh thoảng, tôi thấy Triệu Lệ Dĩnh diện váy trắng đi sự kiện. Một fan đứng cạnh cô ấy đã gọi, vui lên nào. Cô ấy mỉm cười đáp lại, cuộc sống giờ tốt đẹp rồi. Bạn bè nhận xét cô ấy trông thư thái hơn trước, và có lẽ đúng là vậy thật. Cả hai đều không chia sẻ chi tiết về cuộc ly hôn, thay vào đó, họ tập trung vào việc mang lại cho con một tuổi thơ ổn định. Họ thay phiên nhau chăm sóc con, một sự kiên trì hoàn toàn khác biệt so với hầu hết những câu chuyện phiếm về cuộc chiến giành quyền nuôi con đầy căng thẳng. Ngày ấy, những cảnh yêu đương trong phim truyền hình thường che giấu sự thật. Chỉ sau khi trải qua cuộc sống thực tế, tôi mới nhận ra rằng thực tế luôn phức tạp hơn phim truyền hình không có lời giải đáp cho câu hỏi, biến giấc mơ thành hiện thực. Về việc kết hôn vượt quá địa vị, hay không xứng đáng, những người chứng kiến cho biết, người ngoài cuộc không bao giờ đoán được chi tiết dù có nhìn nhận thế nào đi nữa. Thế hệ lớn tuổi chú trọng đến tài sản gia đình, cặp đôi trẻ chú trọng đến mối quan hệ, và điều cuối cùng quyết định hướng đi của cuộc hôn nhân thường chỉ là một chuyện nhỏ như bữa tối. Tôi tình cờ gặp Phùng Thiệu Phong ở Thượng Hải. Anh ấy kéo mũ thấp xuống, bế con. Một người phụ nữ ngồi đối diện anh ấy cầm một chiếc túi đắt tiền, và người qua đường đều nhìn đi chỗ khác, giả vờ như không quen biết anh ấy. Cuộc sống như một thước phim quay chậm với ít cốt truyện, kéo dài tất cả những thay đổi. Người ta đồn rằng hầu hết bạn gái của anh đều là người nổi tiếng trên mạng, nhưng những người thân cận với anh cho biết thực ra anh khá kín tiếng. Khi mối quan hệ mới của anh được công bố, hành lang trung tâm thương mại vắng tanh và vang vọng tiếng Anh dựa vào tường, chờ người phụ nữ kia lấy hành lý, im lặng nhưng khá biểu cảm. Những bức ảnh Triệu Lệ Dĩnh đang tận hưởng một buổi tụ tập nhỏ với bạn bè cũng bị rò rỉ. Trước đây, cô thường xuyên làm thêm giờ để quay phim, nhưng giờ đây, cô được cho là đã cởi mở hơn khi chia sẻ cuộc sống thường ngày. Bức ảnh được một người qua đường chụp lại, và hình ảnh phản chiếu của chiếc váy trắng trên ly trà sữa đã xóa tan đi vẻ căng thẳng trước đây của cô. Một cư dân mạng nhiệt tình tóm tắt, thực ra, hai người họ sống thoải mái hơn hầu hết những người nổi tiếng đã ly hôn. Đứa trẻ cười nói không chút sợ hãi, không ai ép buộc cậu bé chấp nhận cốt truyện, cha mới, mẹ mới. Tôi từng mơ mình là một nhân vật phụ trong bộ phim truyền hình, do You Know, nghe lén những cuộc trò chuyện của gia đình họ. Nhưng ngay cả trong mơ, tôi cũng chẳng nhận được nhiều thông tin nội bộ. Thực tế luôn kín đáo hơn chỉ nửa trang được tiết lộ cho người ngoài. Nếu có điều gì đáng tiếc, có lẽ là việc hai con người tuyệt vời, mỗi người đều có những điểm mạnh riêng, có thể nảy sinh tình yêu khi gặp nhau, nhưng điều đó không nhất thiết có nghĩa là nó sẽ kéo dài mãi mãi. Sau bao nhiêu năm quan sát, tôi nhận ra rằng hạnh phúc là một hình thức, không phải là kết quả. Giờ đây, những bi kịch mới và cuộc sống mới đồng thời diễn ra. Mỗi người đều nhặt nhạnh một mảnh ghép câu chuyện của riêng mình, chắp nối trí tưởng tượng của riêng mình. Ký ức về những cuộc thảo luận về hôn nhân người nổi tiếng quanh bàn ăn sáng tối đã trở thành một điều sáo rỗng. Khi nghĩ về điều này, trong đầu tôi vẫn hiện lên những hình ảnh, một con hẻm ngột ngạt, một cậu bé trong bộ đồng phục học sinh mỏng manh, trong ánh sáng và bóng tối của một studio ở Bắc Kinh, hai người lớn đang bước đi về phía tương lai ai có thể đoán trước được kết thúc.
Bạn đã bao giờ chứng kiến một gia đình xa cách nhưng vẫn cùng nhau làm việc vì con cái chưa? Nếu có, hãy chia sẻ với tôi một khoảnh khắc nhỏ nhưng đầy cảm động này.